Soap, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có dấu hiệu hòa giải, tiết lộ nhiều tình tiết bí ẩn. Trong thế giới thông tin lan truyền nhanh chóng như hiện nay, nhất cử nhất động của người nổi tiếng luôn thu hút nhiều sự chú ý, đặc biệt là những ngôi sao hàng đầu như Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Gần đây, ngành giải trí đã bị cuốn vào một cơn bão vì họ. Triệu Lệ Dĩnh đã thành công trở thành một trong những nữ diễn viên hàng đầu với các bộ phim truyền hình như Hoa Du Ký và Sở Kiều. Khả năng diễn xuất và tính cách kiên cường của cô thực sự được khán giả yêu mến. Phùng Thiệu Phong còn chiếm một vị trí rất quan trọng trong làng giải trí nhờ vào nhiều tác phẩm điện ảnh và truyền hình ăn khách. Khi hai người này kết hôn, điều này đã gây chấn động. Họ đã tổ chức một đám cưới lãng mạn và có một đứa con trai sau khi kết hôn. Tuy nhiên, đến năm 2021, họ chính thức tuyên bố ly hôn khiến nhiều người hâm mộ cảm thấy vô cùng tiếc nuối. Sau khi ly hôn, cả hai đều phát triển sự nghiệp và đạt được những thành quả đáng kể. Tuy nhiên, gần đây, hàng loạt dấu hiệu bí ẩn đã làm dấy lên tin đồn hòa giải, ngay lập tức làm bùng nổ sức nóng trên toàn bộ Internet. Đầu tiên, paparazzi đã chụp được hình ảnh Phùng Thiệu Phong đi đến khu dân cư nơi Triệu Lệ Dĩnh sống vào đêm khuya và xe của anh đỗ lại trong khu dân cư đó trong nhiều giờ. Sau khi những bức ảnh này được công bố, Internet ngay lập tức trở nên náo loạn. Rốt cuộc, hai người rất kín tiếng kể từ khi ly hôn và có rất ít báo cáo về việc họ xuất hiện cùng nhau. Thật khó để không suy đoán khi Phùng Thiệu Phong đến thăm họ vào đêm khuya. Có tin đồn anh sẽ ở bên Dương Mịch lần thứ 7. Phùng Thiệu Phong và trợ lý cùng nhau chăm sóc em bé. Có tin đồn trên mạng rằng Dương Mịch và Phùng Thiệu Phong sẽ hợp tác trong The People I Love lần thứ 7 và quá trình quay phim sẽ bắt đầu vào tháng 4. Trước đó, hai người đã hợp tác trong 6 tác phẩm, bao gồm Cung điện khóa tâm ngọc, Huyền thoại hổ đấu, Họa bì 2, Bản giao hưởng số mệnh, Đại Hàn đào hoa và Cung điện khóa màn hạt. Mọi người có mong đợi sự hợp tác của hai người này không? Tiểu Hàn nhìn thấy Phùng Thiệu Phong và con trai Tường Tường ở tầng hầm. Ngày hôm đó, trợ lý của Phùng Thiệu Phong nắm tay Hương Hương đi xuống tầng hầm trước, trợ lý giao Hương Hương cho bảo mẫu của Triệu Lệ Dĩnh, sau đó đưa đồ trong tay cho tài xế của Triệu Lệ Dĩnh. Sau đó, Phùng Thiệu Phong đội mũ, đeo khẩu trang cũng đi xuống tầng hầm, dùng đôi chân dài của mình lên xe, rời khỏi tầng hầm. Có vẻ như Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuy đã ly hôn nhiều năm nhưng vẫn luôn đồng hành cùng con cái theo cách riêng của mình. Ngày 25 tháng 3 năm 2025, Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh đang một mình đưa con trai, Tường, xuống tầng hầm. Anh giao đứa trẻ cho bảo mẫu của vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh rồi lên xe rời đi. Cảnh tượng cha mẹ và con cái tưởng chừng rất bình thường này đã trở thành tâm điểm chú ý của công chúng vì sự hợp tác ngầm của cặp đôi đã ly hôn và bản chất công khai của địa vị người nổi tiếng của họ, từ nhãn hiệu ấm áp, tình cha cao như núi, cho đến sự soi xét của những người nổi tiếng về cách nuôi dạy con, lễ bàn giao. Trong tầng hầm này phản ánh thái độ phức tạp của xã hội đương đại đối với các mối quan hệ gia đình và ranh giới riêng tư. Theo lời kể của những người chứng kiến, Phùng Thiệu Phong ăn mặc giản dị vào ngày hôm đó và luôn giữ thái độ khiêm tốn trong suốt thời gian đi cùng con trai. Trợ lý được tiên đưa Tương Hương xuống tầng hầm, sau đó giao đứa bé cho bảo mẫu của Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong ở lại một lúc rồi lái xe rời đi. Trong suốt quá trình đó, anh ta nhiều lần ngoái lại nhìn xe, lộ vẻ miễn cưỡng. Mô hình nuôi dạy con liền mạch này chính là sự đồng thuận mà Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đạt được sau khi ly hôn. Cả hai cùng tham gia vào quá trình phát triển của con theo cách tiếp sức tình yêu, đảm bảo rằng Tường có thể cảm nhận được tình yêu thương trọn vẹn của cha mẹ ở các giai đoạn khác nhau. Trên thực tế, loại hình hợp tác này không phải là lần đầu tiên bị phát hiện. Vào tháng 5 năm 2024, Phùng Thiệu Phong đã cùng con trai đến một cuộc họp thể thao giữa cha mẹ và con cái. Anh quỳ một chân xuống làm ghế và cùng con học huy chương vàng. Vào đầu năm 2025,
Anh được chụp ảnh nắm tay, tương tường, trên phố vào mùa đông, đôi mắt luôn dõi theo đứa con trai đang nhảy, thể hiện tình yêu thương tinh tế của người cha trong từng chi tiết. Kể từ khi ly hôn vào năm 2021, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ công khai thảo luận về chi tiết trợ cấp nuôi con, nhưng hành động của họ cho thấy triết lý nuôi dạy con rõ ràng, chất lượng đồng hành quan trọng hơn tần suất tiếp xúc, trách nhiệm quan trọng hơn tranh cãi của dư luận. Mặc dù đều là ngôi sao hàng đầu nhưng họ hiếm khi chủ động tiết lộ cuộc sống thường ngày của cha mẹ và con cái. Cảnh tượng trong tầng hầm này bị phát hiện là do cư dân mạng vô tình bắt gặp chứ không phải là bức ảnh được dàn dựng có chủ đích. Phùng Thiệu Phong thường chọn những nơi vắng vẻ để đưa con đi cùng, như tầng hầm, xe riêng, để tránh sự tiếp xúc quá mức ảnh hưởng đến môi trường phát triển của tương hương. Khi Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong đảm nhận trách nhiệm chăm sóc chính và cùng con vui chơi, học tập. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh cũng thay thế và đưa con trai đi trải nghiệm cuộc sống. Hệ thống thay đổi này không chỉ đảm bảo sự độc lập trong sự nghiệp của cha mẹ mà còn cho phép trẻ em xây dựng cảm giác an toàn khi có cả cha và mẹ đồng hành. Phong cách nuôi dạy con của Phùng Thiệu Phong đã gây ra những phản ứng trái chiều trong dư luận. Cư dân mạng khen ngợi anh vì tình yêu thương của người cha trọn vẹn và tin rằng thật hiếm có khi anh vẫn có thể duy trì sự hợp tác trong việc nuôi dạy con sau khi ly hôn. Đặc biệt khi so sánh với một số bố mẹ ít quan tâm trong ngành giải trí, sự chu đáo tỉ mỉ của Phùng Thiệu Phong được coi là chuẩn mực của trách nhiệm. Một số người còn đặt câu hỏi liệu việc trông trẻ có làm giảm chất lượng tương tác giữa cha mẹ và con cái hay không, và một số thậm chí còn suy đoán rằng hai người này đang sử dụng chủ đề nuôi dạy con cái để duy trì sự tiếp xúc của họ. Về vấn đề này, những người hiểu biết tiết lộ Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cần nhờ đến sự hỗ trợ của đoàn làm phim chuyên nghiệp do tính chất công việc đặc biệt, nhưng họ vẫn tự mình thực hiện những khía cạnh đi kèm cốt lõi. Một cuộc thảo luận sâu hơn sẽ chỉ ra bản chất công khai của các gia đình người nổi tiếng khi những cảnh nuôi dạy con cái riêng tư bị soi mói, làm sao để cân bằng giữa kỳ vọng xã hội và lựa chọn cá nhân. Sự lựa chọn của Phùng Thiệu Phong đưa ra câu trả lời, hãy định nghĩa tình phụ tử bằng hành động thay vì lời tuyên bố, và sử dụng sự kín đáo để tránh sự tò mò quá mức. Mô hình nuôi dạy con của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ở một mức độ nào đó đã trở thành hình mẫu tham khảo cho các mối quan hệ gia đình ly hôn hiện đại. Mặc dù cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc, họ vẫn duy trì mối liên hệ tình cảm thông qua việc cùng nhau nuôi dạy con cái, ngăn chặn con cái họ trở thành nạn nhân của một mối quan hệ tan vỡ. Từ chối duy trì cuộc hôn nhân dưới danh nghĩa một gia đình trọn vẹn. Thay vào đó, họ sử dụng sự hợp tác để chứng minh rằng ly hôn không đồng nghĩa với việc nuôi dạy con cái cẩu thả. Với sự trợ giúp của các hệ thống hỗ trợ như bảo mẫu và trợ lý, họ tối đa hóa hiệu quả nuôi dạy con cái trong công việc bận rộn, phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan chung của các bậc cha mẹ đi làm ngày nay và những nỗ lực để vượt qua của họ. Cuộc trao đổi ngắn ngủi ở tầng hầm chỉ là một khung hình trong bức tranh dài về cách nuôi dạy con của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Từ việc quỳ gối cùng con tham gia các trò chơi thể thao dành cho cha mẹ cho đến nắm tay nhau đi dạo trên phố vào mùa đông, cặp đôi đã ly hôn này đã chứng minh bằng hành động của mình rằng bản chất tình yêu thương của cha mẹ không bao giờ thay đổi vì tình trạng hôn nhân. Khi công chúng dần chuyển từ xem tin đồn sang suy ngẫm về đạo đức nuôi dạy con cái, có lẽ giá trị thực sự của cuộc chuyển giao tầng hầm này nằm ở việc cung cấp cho xã hội hiện đại câu trả lời tham khảo về cách các gia đình ly hôn có thể định hình lại mối quan hệ cha mẹ, con cái. Ngay sau đó, studio của Triệu Lệ Dĩnh đã tung ra một bộ ảnh thời trang của cô. Bố cục bối cảnh của một trong những bức ảnh rất giống với bố cục ngôi nhà mà Phùng Thiệu Phong đã chia sẻ trên các nền tảng xã hội. Sau khi so sánh cẩn thận các chi tiết trong ảnh, một số cư dân mạng nhận thấy có nhiều điểm tương đồng về cả phong cách đồ nội thất và vị trí đặt đồ trang trí. Phát hiện này đã đẩy tin đồn hòa giải lên đến đỉnh điểm.